trên bầu trời lúc này là đội hình máy bay vận tải CASA C295 và C212Y, những chiến binh thầm lặng đảm nhiệm hiệp đồng chiến đấu, trinh sát, vận chuyển, tìm kiếm cứu nạn. Mỗi chuyến bay là sự kết hợp của tinh thần thép và kỹ thuật hiện đại, khẳng định bản lĩnh, trí tuệ, sức mạnh chiến đấu của không quân nhân dân Việt Nam anh hùng.